thì khi cười trên anh chẳng được chút thoải mái vô tư hạ hê. Bỏ qua mọi chuyện anh cố, cho dù biết sẽ sụp đổ, khát khao lợn lờ nhưng anh vẫn luôn đứng chờ. Đâm sâu rồi cũng dễ hai, anh ngờ rằng tình sẽ không phai, quan tâm đến nỗi sơ sài nên anh cũng chẳng biết trách ai. Nhiều bi hài phủ xuống vai, anh đứng trong bầu trời bê vai, đành phải mơ lấy tiền bước em đi mong được hòa giải. Lần này em đi anh chẳng chọc từng trong